đến thăm trung tâm huấn luyện của đội bóng chuyên nghiệp thuộc thành phố Yokohama, Yokohama FC. Chào em. Nguyễn Tuấn Anh là gương mặt đại diện cho nền bóng đá Việt Nam hiện nay. Tháng 1 năm 2016, Tuấn Anh đã đầu quân cho đội bóng Nhật Bản Yokohama FC với hợp đồng cho mượn. Ngay trước trận đấu đã xác định mục tiêu chiến thắng, chứng tỏ cậu ấy ngày càng trưởng thành. Và hiện nay, cậu ấy là cầu thủ đang được kỳ vọng nhất. Tuấn Anh dẫn chị đi đâu? Dạ, bây giờ em xin phép mời chị đến nhà em tham quan. Tự mời đến nhà, bên kia là xin mới cho đến. Công phượng Tuấn Anh mời cho Tường đến nhà chơi chứ không phải giống như em phải năn nỉ mới dẫn tới đâu. Đi. Đây là nơi cậu ấy ở. Giống dạng ở chung cư Việt Nam á ha. Ở một mình đúng không? Dạ vâng. Một mình một căn này là quá ngon rồi. Hàng chi mạnh dạn mời về nhà. Wow. Hiện Tuấn Anh đang sống một mình tại một căn hộ 2DK. Tiền thuê nhà do đội bóng trả nên cậu có thể tập trung vào sự nghiệp đá bóng của mình. Có cái nhà vậy ở cũng được. Đây phòng ngủ. 2 phòng mới ghê chứ. Dữ quá vậy. Đó là phòng ngủ. Vậy mình tới đây mình ở được không ta? Thông qua. Tưởng đâu tủ đựng đồ quý hiếm vậy để mở. Có phụ nữ vô có khác ha. Dẹp hết trơn hay sao? Không có cái gì. Vô là tự động kéo rèm ra liền. Hả? Em dẹp hết rồi hả? Em phải để chị coi chứ sao em dẹp hết, không có gì trong nhà anh vậy? Có bánh kẹo. Giống y chang Michelangelo luôn nè. Trời đất ơi, giấu giếm hết trơn vậy. Người ta còn hỏi, người ta còn từ từ nhẹ nhàng chị này. Hàng chi nó chủ động mời mình tới chơi giấu hết trơn, không có một cái gì trên nhà hết trơn. Có tìm có đời sống của người ta thế nào. Có một cô nào núp của mình trời. Có không? Có chắc bạn gái về đây chơi không? Không có. Nãy giờ tới nhà mỏ mời tôi uống nước. Người ta mở tủ lạnh nha, tập trước người ta còn xin phép. Chị thấy đâu? Cầm qua mà cầm bao lâu rồi? Dạ, cách đây 2 tháng em để từ đó. Ai gửi qua đây cho em 2 tháng? Dạ, thì lúc gần về tập trung tuyển. Vậy hả? Mà sao không ăn mà còn nguyên vậy? Thì em đâu có anh ở nhà mấy đâu. Em thường ăn ở đội hoặc là đi ra quán. Là mẹ làm hay là mẹ mua? Mẹ tự làm mà không ăn. Có Chị về chị bác mẹ quay vô đi. Bác này bác. Tuấn Anh nó không có ăn nè bác. Dạ, vậy con ăn nha bác. Trời ơi. Chết với chị luôn á chị. Đúng là chỉ có chị Tường. Chị Chỉ có chị Tường thôi, hai đứa mình thua bó tay. Em lịch sự lắm chị, em tới nhà tôi nhã nhặn. Nhà nó lo lắng nó nói hầm rồi. Trời ơi. Bà lục dưới luôn. Không có gì hết. Rồi cái đã không thấy gì hết trơn á, từ từ đi. Ủa vậy chứ bình thường em không có học bài học dở gì hết hả? Dạ, có. Em học đâu rồi, em ngồi học ở đâu? Học ở trên giường. Học trên giường. Dạ. Học trên giường, học sao vô? Thì học chơi. Trời đất ơi rồi hả? Rồi nghe nhạc rồi có tivi rồi gì đâu? Ủa Còn em tivi mà em tắt cáp mà. tại sao? Lại không hiểu tiếng Nhật. Không hiểu là không học luôn hả? Em không học tiếng Nhật hả? Quan điểm bạn này khác Công Phượng hoàn Bây giờ toàn. nói được cỡ nào, nói được cái gì rồi? Không, chưa đâu vào đâu ấy. Bình thường ví dụ như em giao tiếp ở trong đội á, thì là em nói chuyện sao? Có người thông dịch hả hay là em nói chuyện bằng tiếng gì? Cũng em nói tiếng Anh. Nói tiếng Anh. Vậy đó tiếng Anh giỏi lắm hả? Không giỏi nhưng mà kiểu mình không nói tiếng Anh thì chẳng lẽ em nói tiếng Việt. Thế là em cứ nói đại thôi. Sao không cố gắng học tiếng Nhật? Thì kiểu tại em nói được tiếng Anh. Em thấy cái lịch làm việc họ có căng quá không? Em có theo kịp? Em theo kịp. Bây giờ với em thì em quen với guồng tập luyện ở đây. Tập từ 9 giờ tới 11 rưỡi, tầm 11 giờ hơn. Rồi có hôm thì tập thêm tạ. Vâng, tập thêm tạ. Là tập gym á hả? Cái đó là mình tập cá nhân hay là cũng là trong chương trình bắt buộc? Trong chương trình bắt buộc. Rồi chiều thì có hôm tập có hôm nghỉ. Vậy thì những cái lúc nghỉ em làm cái gì? Em về em ngủ. Ngủ rồi tầm khoảng 4 rưỡi 5 giờ kém em lên đội. Rồi
cũng tập thật nhẹ chút, rồi tắm rửa, rồi ăn cơm trên đội. Mới đầu em cũng không nghĩ em sang đây đá, nhưng về sau thì biết mình có cơ hội sang đây thì em cảm thấy hào hứng và cảm thấy đây là cơ hội. Kể cả bây giờ có cho mình chọn vợ lại thì em vẫn chọn sang đây một năm để có cơ hội để mở mang hơn và trải nghiệm điều mới hơn. Nhưng bây giờ em muốn tiếp tục được ở đây nữa hay là em muốn đi về Việt Nam? Em vẫn chưa quyết định. Không nhớ gia đình à? Không nhớ ba mẹ à? Có thỉnh thoảng. Có thỉnh thoảng. Tại sao? Dạ. Mấy bạn này toàn vậy không à, đi đâu á? Em xa nhà cũng Nhiều là Có hối lấy vợ gì không? không. Không. Từ từ á. Vậy chứ không. Hôm nay chị đến đây á, là chị có đem một vài thông điệp từ gia đình của em đến để gửi cho em. Người nhà em có một số nhắn nhủ dành cho em. Dạ. Đây. Bạn này chững chạc, điềm đạm hơn. Phượng là rụt rè thôi. cô là dạ. Chào các cháu. Dạ. Cô là mẹ của Tuấn Anh. Lúc con nhắn thì nói chung là cô ấy khỏe, tất cả mọi thứ đi siêu âm thai thì của Tuấn Anh ấy thì nó diễn biến bình thường. Thế chú tin tưởng là chắc là đẻ dễ cái hồi đấy thì mình cũng làm bác sĩ sản khoa thôi, vàng đồ ở nhà làm chết đẻ dễ lành đẻ luôn nhà. Lúc giờ em mập lắm, khoảng 4 kg. Bụ lắm. Tuấn Anh nó là cái đứa nó không hiếu động, nó không nghịch ngợm mình, thế là nó dễ bảo lắm, nó hiền, nó làm cái gì ví dụ như đi chơi về ở nhà anh có khách cứ đến nhà anh vậy, tức nó không hiếu động như đứa khác, nó chạy nhảy mà nó đến đâu ngồi. Hồi đá bóng thì trường cấp 1 thì nó hay có cái giải của huyện tổ chức là giải dành cho các cháu tiểu học đấy, đã hay quá thì nhặt đi thi huyện đến để huấn luyện thì cháu đã hay quá thì huyện lại nhặt đi thi tỉnh. Khi con được đi sang đấy là mình thấy mừng bởi vì là cái nền văn hóa ở đấy là cái thứ nhất. Hai nữa là cái nghề bóng đá ở bên đấy là nó phát triển hơn ở mình, thì là con sang đấy là mình thấy là tốt cho con, tương lai của con. Mặc dù nó có thể nó không ra sân thi đấu nhưng mà tất cả những cách sống, cách làm, cách mọi mặt của người Nhật thì mình học chứ. Đấy là cũng phấn khởi. Sau này nói về nó định hình cái lối sống của người con sau này mình phấn khởi. Đây là cái fan hâm mộ tặng cho anh chơi cũng vậy. Fan hâm mộ Hà Nội đã cái giải U19 tại sân vận động Mỹ Đình 19 quốc gia được nhiều fan hâm mộ, người ta nhiều khán giả trong cả nước người ta yêu mến, mình thích. Mình thích chơi là cái cúp này, thích cái chơi này. Tức là làm sao mình đã được ở trong lòng của khán giả này. Wow, đoàn mình đi tới đâu là được ăn uống linh đình tới đó. Tuấn Anh từ bé đến lớn là yêu thích nhất món là thịt gà kho gừng. Nhưng mà lại phải kho, chúng ta là phải thích kho có nước một chút. Thì Kho khô. Kho khô. Rồi tha là thịt gà ta không phải gà công kèm. Rồi hay thích ăn món chả nem rán. Để cháu Tuấn Anh yêu quý của ông, chúc cháu mạnh khỏe này, rồi hăng say học tập này, rồi thực hiện tốt nội quy này, cháu cố gắng đi nhé. Chúc cho cháu ở đấy yên tâm học tập và mạnh khỏe, đồng thời là hoàn thành được cái nhiệm vụ xuất sắc cho cái nền bóng đá của Việt Nam. Cách đây 9 năm có lẽ cái ngày đó thì ông chỉ nhớ là ông chỉ nói với cháu một câu chắc cháu còn nhớ. Ông nói là biết đâu là chỉ độ 8-9 năm sau thì lại là khi là đội tuyển Việt Nam ra sân để có Tuấn Anh, thì đúng rồi là như vậy, thì ông rất tự hào. Cố gắng là không để xảy ra chấn thương, tránh được những cái va chạm này, nó không đáng quá cho bản thân, là mẹ mừng nhất. Chỉ mong là con quả bình an. Đây chúc con coi như là mọi sự yên bình, không bị chấn thương, sức khỏe tốt, học hỏi được nền bóng đá của Nhật Bản. Về sau này coi như là trở thành cầu thủ xuất sắc và cống hiến được nhiều cho câu lạc bộ, cho đội tuyển quốc gia. Đấy là điều gia đình và bố mẹ là mình nhất. Sao? Hả?
Món quà chị đem qua thế nào? Dạ thì cũng rất bất ngờ và thấy động viên tinh thần mình. Cảm ơn tất cả mọi người trong ekip này, chương trình này thì đã làm cho em một món quà rất ý nghĩa cho em. Em cảm ơn mọi người. 1, 2, 3, good. Khác với lại Miko Lan Trinh á, thì chị Cát Tường có vẻ gì đó rất bạo dạn. Chỉ vào nhà của người ta dường như là không có một cái ngóc ngách nào, thậm chí cả cái gọi là cái giường chị còn lật cả cái ra giường em lên mà chị tìm kiếm ở trong đó. Không phải là chị Tường chỉ đi thăm nhà mà là chị đi kiểm soát nhà. Thật ra mọi người thấy không, là tại vì sao? Là tại vì á, lần đầu tiên gặp gỡ Tuấn Anh thì Tuấn Anh đã cho mình một cái cảm giác là mình có thể làm bất cứ điều gì. Ông đâu có nói gì đâu chị Tường. Tại vì anh không có nói với chị là chị mời tự chị đây nhiên nè. Chị mới hỏi nè, Tuấn Anh ơi, vậy là em biết chị không? Tuấn Anh dạ em biết. Vậy bây giờ là mình sẽ đi đâu đây? Dạ em mời chị về nhà em. Có nghĩa là người ta mở cửa, người ta welcome mình, hiểu không? Người ta chỉ nói người như ta vậy mời thôi. chị vô nhà ngồi nói chuyện thôi. Đâu có kêu chị chui xuống gầm bàn xong chị kiếm rồi trời mở cái tủ lạnh ra rồi coi đồ ăn rồi xin bịch chà bông xong. Đối với Tường thì Tuấn Anh là một cái người đàn ông rất là bản lĩnh, có vẻ là bình tĩnh trước mọi cái tình huống á, rất là điềm đạm, cho nên là quan sát kỹ, dòm kỹ, rất là để ý nha. Nhưng mà cái cách bạn ấy cái gì cũng rất là từ từ, rất là chậm rãi. Và cái món quà thì bạn ấy rất là xúc động đó, ai cũng có xúc động cả. Như mình ngồi tiếp xúc với bạn thì thấy bạn ấy rất xúc động, nhưng cái cách bạn ấy thể hiện cũng rất là nhẹ nhàng, giống như là cái vẻ bên ngoài vốn có của bạn ấy như vậy. Với có một điều là tại vì á, bạn Tuấn Anh thường xuyên gọi điện mà có thấy video call đó, có nghĩa là gọi điện thấy hình, cho nên là cái sự nhớ nhung á không có nhiều. Tại vì đợt trước á, thì chị nhớ là em có hỏi chị là tại sao không kêu Công Phượng là gọi điện. Nhưng mà tại vì á, ba mẹ Công Phượng thì lại không có sử dụng. Nhưng mà ba mẹ Tuấn Anh là có sử dụng, vậy là cho nên là họ thường xuyên. Trong cái đoạn kế tiếp là chắc chắn là có cái phần nào đó mà kết nối không? Không có gọi, lúc đó có gọi trực tiếp luôn. Nhưng mà lúc đó thì ba Công Phượng chắc là đang bận làm việc nên không có bắt phone. Em chỉ tò mò thôi, là giống như Công Phượng á, không biết chị có tìm ra được tình cảm gì của Tuấn Anh không? Chỉ định em có để ý thấy hai cái lần là lần đầu tiên chị mở cái tủ ra chị nói để coi có giấu cái cô nào ở trong đây hay không, là cái lần thứ nhất. Lần thứ hai là chị lục dưới cái giường đó, là chị coi là có trốn lúc mà thình lình chị đến cái nhà đó hay không, đúng không? Thật ra là không có, không thấy, không phát hiện, bởi vì bạn Tuấn Anh giấu kỹ lắm. Em cứ tưởng là chị Tường đi bánh ghen, bắt ghen. Thiệt á. Và có điều rất là hay đó là anh Tuấn Anh á, chị Cát Tường đi thăm xong về đá hay hơn hẳn. Đúng rồi, đá thưa quý vị, đúng rồi, là sau khi mà Cát Tường về nước rồi đó là bạn Tuấn Anh đã được tham gia những trận đá và đá chính thức, và rồi trong đợt quay về Việt Nam tham gia một cái trận đấu thì bạn Tuấn Anh cũng đã ghi được bàn đó. Có nghĩa là nhờ chị hả chị? Nhờ chị viếng thăm Tuấn Anh. Có thêm được niềm vui. Cái món quà của chị mang đến thật sự là cái nguồn khích lệ tinh thần to lớn đối với Tuấn Anh. Nói chúng thôi ha. Quý vị, chúng ta hãy cùng nhau đón xem tập kế tiếp để biết rằng là Cát Tường và Tuấn Anh sẽ tung tăng ở những nơi nào quý vị nhé. Đến giờ rồi, quý vị hãy bật TV và cùng đến với chương trình Người Kết Nối. Và Nguyên Khang rất là may mắn khi trong chương trình này Nguyên Khang là người duy nhất được kết nối với lại 3 người phụ nữ rất xinh đẹp trong vai trò là người kết nối. Và ngày hôm nay người phụ nữ đẹp nhất ngồi kế Nguyên Khang. Chắc chắn rồi, bao giờ số nào cũng phải là người đẹp nhất mới được ngồi kế Nguyên Khang. Và cô ấy đã quyết định chọn một cái tông màu son cực kỳ đỏ chót trên đôi môi của mình. Xin được giới thiệu đó chính là diễn viên Cát Tường. Hay không biết là trong suốt một tuần thì các fan nữ của Tuấn Anh á, có ai ganh tị và suy nghĩ mất ăn mất ngủ là không biết Tường sẽ đưa Tuấn Anh đi đâu hay không? Một chút xíu nữa chúng ta sẽ thấy nha. Còn Nguyên Khang thì cũng không thể bỏ lỡ hai cô gái rất là xinh đẹp ngồi phía khu vực bàn đối diện. Xin được giới thiệu đầu tiên đó là Miko Lan Trinh. Và người thứ hai đó là nữ ca sĩ ít may mắn hơn khi 5 số liên tiếp cô ấy vẫn chưa được ngồi kế Nguyên Khang, đó chính là nữ ca sĩ Sĩ Thanh. Hên lắm với Thanh. Tóm tắt lại lần trước là đã tiếp cận được với Tuấn Anh, rồi được Tuấn Anh trân trọng mời đến nhà. Sau một quá trình lục lọi trong nhà của Tuấn Anh không chừa một ngóc ngách nào thì hai chị em cùng nhau ngồi để xem cái món quà mà Tường đem đến cho Tuấn Anh. Đó là những lời gửi gắm, những hình ảnh từ quê hương, quê nhà của Tuấn Anh. Và ngày hôm nay thì chắc chắn là chúng ta sẽ ra bên ngoài tung tăng ở ngoài đường phố. Vậy thì tung tăng ở đâu đây? Đố mọi người luôn á, đố mọi người. Đi đạp dịch. Đố mọi người tấm hình này là
đang ngồi ở đâu? Chiếc xe Ngồi điện trên nè, cái ngồi gì? chiếc xe điện nè. Rồi, xe điện. Đạp dịch. Đạp dịch. Sĩ Thanh. Xe điện. Mọi người đã đoán sai hết, mọi người coi đáp án. Bây giờ chúng ta sẽ cùng theo dõi đoạn clip nha. Tuấn Anh muốn dẫn tôi đi tham quan Yokohama. Nếu đã thế thì chúng ta lái xe đi chơi thôi. Ồ, bạn có xe riêng Có hả? xe riêng luôn. Ừ. Đi Anh Quốc em đi shopping không? Hay là có cái ga này. Ở đây không có, rồi em không có đi mua sắm hay là cái gì? Có thì thỉnh thoảng đi Anh Quốc em đi shopping thôi. Hay là có cái ga gần nhà thì thỉnh thoảng mua thịt cá về ăn sáng với cả nói chung là mua mấy dụng cụ. Hai chị em làm tấm hình trên xe làm kỷ niệm rồi. Em chụp bên đó qua đi. Nè chị ấm vô đây và để cái hình đó ra cái chỗ này. Đó, vậy đó. Được. Đây cảm ơn ạ. Tới rồi đó hả? Dạ vâng, tới có nhiêu vậy thôi. Sau 20 phút, chúng tôi đã đến bờ biển Yokohama. Đây khu vực cảng Yokohama thì bây giờ em sẽ dẫn chị tham quan. Đi tham quan một vòng nãy hả? Chắc tới chiều quá à. Thấy rộng quá vậy. Ngõ không có gì chị ạ. Đi gần. Đi, giờ mình đi hướng nào đây? Nơi đầu tiên chúng ta đến là một trong những nơi thu hút khách du lịch của Yokohama, nhà kho gạch đỏ Yokohama. Ê, này sao giống tòa lâu đài quá vậy? Đây là gọi là Akaganga. Ngày trước thì có khu vực để nhập hàng hóa, bảo quản hàng hóa. Bây giờ họ sử dụng thành trung tâm mua sắm. Bảo quản hàng hóa là giống như cái kho á hả? Cái kho. Cái kho mà đẹp vậy hả? Dạ vâng. Trời đất ơi, giống như tòa lâu đài vậy đó. Chị nghĩ này buổi tối chắc cũng đẹp lắm. Dạ vâng, buổi tối. Tối lên đèn chắc là đẹp. Đây cũng là nơi hẹn hò của nhiều cặp đôi. Ồ, vậy hả? Thì Tuấn Anh có khi nào ra đây hẹn hò chưa? Em không có ai ở đây. Không có ai ở đây hết. Ủa, cái xe đỏ đỏ đó là mình thuê đi á hả? Giống như là leo lên đó để người ta chở mình đi một vòng tham quan, đỡ khỏi phải đi bộ. Đi. Xe đạp hả? Xe điện. Hai người nhìn thấy một loại phương tiện có tên Cyclopolitan. Thực ra đây là một loại xe 3 bánh để chở khách tham quan. Xe chạy bằng năng lượng điện, không thải khí CO2 nên rất thân thiện với môi trường. Rồi đi một vòng quá đã luôn. Bây giờ là đi một vòng rồi, mặc dù là có xe đưa đi mà thật sự là đói bụng, thấy không? Thấy trời chiều đó. Đói rồi, bây giờ cho ăn đi chứ. Giờ em sẽ dẫn chị đi ăn món đặc sản của Nhật. Wow. Đặc sản của Nhật. Ramen. Mì ramen. Vâng. Ok, đói bụng rồi, đi ăn mì ramen. Chúng tôi đến quán Churui Kiya, quán mì ramen ở gần ga Yokohama. Mọi người coi đi nha, chút tuần đố đó. Phiếu này để làm gì? Bấm á, mình chọn trước. Món gì á, có giá tiền rồi. Chứ không có nhân viên là hỏi order menu đó, gì đó, hả? đó. Menu đó. Chọn vô đi. Hay quá ha. Đó có cái thẻ luôn. Rồi. Bỏ tiền vô đó luôn. Rồi vô ngồi người ta bưng ra ăn. Hay ha. Tự động quá, hiện đại quá. Nó như tự phục vụ luôn. Ồ, một người ít một người đậm. Ồ, ngộ vậy, ăn. Chị tưởng đâu là cầu thủ phải ăn lạc, phải không béo chứ. Tại em thích anh. Có dư mỡ trong người không? Không, kiểm tra mỡ có 7-8%. Thấp. Bữa coi ta nấu mì có khác ở Việt Nam nấu mì không nữa. Bỏ mì vô sao? Nước. Bỏ mì vô sao? Lên. Mới bỏ rau bỏ thịt vô. Đó.
ở đây ông chế nước lèo vô cái tô trước rồi xong mới được bỏ miệng. Arigatou gozaimasu. Nước súp được hầm kỹ từ xương heo để có được hương vị tuyệt hảo. Mì là loại mì sợi dẹt, cùng với nước súp tạo nên sự kết hợp hoàn hảo. Mì ăn cùng rong biển, cải bó xôi và thịt heo. Ôi thèm quá. Ngon lắm hả? Giờ đang đói bụng á. Mùi thịt, nó ra nước thịt rất là ngọt. Để coi cái cọng mì hồi nãy mình yêu cầu cọng mì dai đúng không? Để thử là nó dai sao? Ngon. Ngon không? Cọng mì rất là dai. Nó bụng quá à. Giống mì trứng Việt Nam vậy đó, nhưng mà cọng mì nó dai hơn. Muốn hút lắm mà nóng quá hút không có được. Ở bên Nhật ăn á, mì là phải hút rột lên mới là ngon. Được. Mà ở này Đúng nóng rồi, quá. văn hóa của người Nhật. Thấy ăn mỡ thoải mái quá à. I see. Trời. Thành đếm 1, 2, 3 chân vậy ông. Em đâu có tự sướng không? Bây giờ á, em dẫn chị đi ăn mì rồi đúng không? Bây giờ chị sẽ dẫn em đi, chị dẫn thôi mà chị nhờ chương trình đưa đi. Chị dẫn em đi mua quà. Chị sẽ đem về cho gia đình của em giùm cho em. Cảm ơn chị. Để mua quà cho gia đình Tuấn Anh, chúng tôi đến cửa hàng Yodobashi Camera Multimedia ở trước nhà ga Yokohama. Đây là cửa hàng Yodobashi Camera cao 7 tầng. Tất cả các tầng đều bày bán thiết bị điện tử như máy ảnh, máy giặt, tivi, nồi cơm điện. Hai người đi đến góc các sản phẩm sức khỏe ở tầng hầm 1. Nơi đó bán máy massage và mỹ phẩm. Cổ hả? Để đeo vào gối ngủ lên máy bay. Xa bắt sao Nói chứ mỏi cổ à, phải không? Rồi lại. Này được á, rồi cho ba mẹ được á. Có cái gì chưa? Có thấy công dụng gì chưa? Thấy có. Sao? Dạ heo hả? Tăng lên, tăng lên. Cũng được á, được người mẹ hay đau lưng đồ, ba mẹ đau lưng, cái này xài chung hai người được. Này xài chung hai người. Rồi hỏi đi. Mạnh hơn đúng không? Cái này cũng mạnh, nó yếu. 一応ですね、これが遅い状態。遅い。早いか遅いかだけで使えるものです。で、これが早い状態。強さは自分で腰に当ててもらって、でそこで強さを調整する形です。Vậy là có một món quà rồi nha. Mình sẽ đem về Việt Nam. Rồi, xách đi bạn trai. Tiếp theo, chúng tôi đi đến góc mỹ phẩm. Nổi tiếng của Nhật Bản đấy, đó là mặt nạ. Thôi kem dưỡng da. Kem đi ha. Tất cả phụ kem dưỡng da đâu? Lại đây, ở đây. Kem dưỡng da Light Night Cream. Mua này cho mẹ Tuấn Anh. 18,700円です。Cảm ơn Tuấn Anh đã đưa chị đi một ngày. Vậy thì bây giờ ngày mai đó là chị muốn xem coi Tuấn Anh ngày Tuấn Anh làm việc luyện tập như thế nào, có được không? Thì em xin lời ngày mai thì chị sẽ tới khu tập luyện của em cho mọi người xem. Đúng rồi. Vậy thì hẹn gặp lại quý vị vào ngày mai, sẽ xem thử coi là một ngày của Tuấn Anh khi Tuấn Anh luyện tập thì sẽ như thế nào. Chứ hôm nay là toàn ăn chơi không à, ngày mai sẽ bắt đầu làm việc. Mì ramen thì nãy giờ ở đây ai cũng biết rồi, người nào hình như cũng có ăn luôn rồi, còn bình phẩm là giống em này chưa giống có kia. ăn thì mấy người đi Nhật người ta ăn chứ MC ngồi trường quay có thấy ăn đâu, thấy chảy nước miếng hứng cả thế tô. bây giờ mình hỏi mọi người nè, mì ramen nó có nhiều nơi chế biến theo nhiều kiểu khác nhau, nhưng nguyên liệu chính không thể thiếu được của mì ramen là gì? Nước hầm xương, rồi trứng Trứng và thịt heo.
thịt heo rồi gì nữa? Sao Rồi hỏi mì. dữ vậy? Mì ramen phải có mì rồi, phải có nước lèo, nhưng mà ý nó là làm sao có cái nước lèo hay là làm sao ra được cái tô mì ramen Em truyền nghĩ thống? là nước hầm xương cá. Nước hầm xương heo chứ. Nước hầm xương heo chứ. Hầm xương heo. Xương cá gì Trong em đó biết. nó nói là phải ninh cái nước nó rất là lâu để cho cái nước nó rất là ngọt. Mì ramen nước hầm xương cá. Sao Bảo La là that's a good idea. That's a great idea. Em lượm cái mì xương sức. Gì vậy? Tự nhiên cái Sợ tô có quá mì ha. thịt heo mà hầm nước xương cá. Hức hầm xương heo. Rồi hành cái gì em nãy em thấy bỏ nước cho sao em thấy đổ một đống hành. Em nghĩ cái đó là không thể thiếu được. Rồi Củ cải. hả? Củ cải. Good idea. Thì trong này là 4 món không thể thiếu để tạo ra một cái hương vị của một tô mì ramen truyền thống. Các bạn đã đoán được trúng được 50%. Nhất là hành, thứ hai là trứng, thứ ba là thịt heo, và cái thứ tư là cái món không ai ngờ tới, đó là măng khô. Có người không ăn hành thì không có hành, cũng Không gọi ăn cái tô đó là tô ramen chứ có gì đâu mà không được. Nhưng mà cái truyền thống, cái đặc sản của nó bắt buộc nó phải có cái vậy mới đủ. Thôi bây giờ như thế này là Câu xong cái hỏi chương trình này. này là chị Tường sẽ dẫn tụi mình đi thưởng thức mì ramen để rồi. chúng ta cảm nhận được cái tô mì nó như thế nào. Nhưng mà có thấy một điều là anh chàng Tuấn Anh này cũng rất là quan tâm đến sức khỏe của ba mẹ đúng không? Thấy là việc ba hay bị đau lưng là mua cái máy massage để cho ba mình hết đau lưng. Rồi mẹ là mua dưỡng da để chăm sóc, mà mỹ phẩm của Nhật thì rất là tốt. Quên nói về cái chiếc xe điện đi. Chị hỏi là đây là cái gì? Cái anh kia bảo đây là cái công viên mà người ta yêu nhau, người ta dẫn nhau vô nhau. Có ra đây lần Cái xong nào cái em chỉ hỏi là em đã ra đây lần nào chưa? Ý là chị hỏi em có người yêu chưa? Nhưng Cái mà bạn trả lời rất là khôn. Bạn nói là em không có cô gái nào ở đây cả. Có nghĩa là ở Nhật không có, nhưng mà không biết ở chỗ cái khác. Yokohama là chưa có. Còn Vậy là ở được cái vùng rồi. xung quanh là có. Như vậy là được rồi. Và bây giờ chúng ta hãy theo dõi tiếp để xem một ngày làm việc của Tuấn Anh như thế nào. Thưa quý vị, hãy tiếp tục đồng hành cùng với chương trình Người Kết Nối của chúng tôi bằng cách là chúng ta gửi email theo địa chỉ là nguikết-nối@mcv.com.vn, hoặc là fanpage Facebook Người Kết Nối, hoặc là trên kênh YouTube MCV Media hoặc HTV Entertainment, và đừng quên nhấn subscribe. Còn bây giờ thì Nguyên Khang và cùng với ba người kết nối rất là dễ thương, chị Cát Tường, ca sĩ Miko Lan Trinh cùng với lại ca sĩ Sĩ Thanh. Xin chào và hẹn gặp lại vào tuần sau. Tạm biệt.